9 chiến mã nổi tiếng nhất lịch sử Việt Nam. 1. Chiến mã Song Vĩ Hồng là con ngựa chiến của Lý Thường Kiệt, vị danh tướng Việt đã từng bình chiêm, đánh Tống và tiến quân vào tận Lưỡng Quảng, Quảng Đông và Quảng Tây Trung Quốc. 2. Chiến mã Nê Thông là chiến mã của Hoàng đế Trần Duệ Tông khi thân chinh điếu phạt chiêm thành năm Đinh Tị. 3. Chiến mã Bạch Long Câu của vua Thái Đức Nguyễn Nhạc. 4. Chiến mã Xích Tỳ, Xích Tỳ là ngựa Bắc Thảo, cống phẩm cao miên của Tả Đô Đốc Nguyễn Văn Tuyết. 5. Chiến mã Ô Du, Ô Du của Đại tướng Đặng Xuân Phong, một con ngựa sắc lông đen nhánh như mun, thuộc loại ngựa ô quạ nên gọi là Ô Du.